như con mẹ chanh kìa. Thằng bà vừa đi vừa nhai rồi sao? Bà chanh, đi chợ về hả? Ghé vô đây, ghé vô nói chuyện chơi bà chanh. Mua gì vậy, mua vậy? Trời đất ơi, chợ mua gì mua có chút xíu vậy bà? Lấy gì chồng con ăn? Mẹ ơi, mấy bà không biết tính gì hết à. Mua vậy ăn cả tuần trăng không hết à. Cái gì vậy? Học é à. Tôi xếp hàng 12 đứa con tôi vậy nè. Từ lúc vô mỗi đứa một hộp é, múc mỗi đứa gáo nước mưa uống, lắc lắc cái bụng, hộp é nở ra no từ sáng đến tối. Khỏi có nước gì hết, khỏe. Trời làm biến trời thần đất lỡ à. Đàn bà phải biết nấu biết nướng chứ à. Thôi đi má, mấy má biết nấu biết nướng thì là dân thường thôi. Còn tôi đâu phải dân thường. Tôi tiên mắt đạ. Nổ quá bà ơi. Thiệt mà, nghe nè. Khi xưa tuổi con gái của Ngọc Hoàng là Ngọc Hoàng, lỡ tay làm rơi chén ngọc, mười đài là đài xuống đây chứ buồn quá tai. Mai đây khi công chúa hết hạn kỳ là bị đài sẽ bay về tiên cảnh, sống trong cái quy ào hoàng. Chồng thiệt nghèo, mừng ăn thì nó không muốn. Tôi ngày nằm gốc cây, nó nằm nó say. Sai xưa xưa bé bét, bét rượu chè là quá ngày. Bỏ tôi một mình ngán ngầm, chồng mong cái kêu là trời. Chồng chồng ơi, ấy chồng chồng ơi, ấy chồng chồng ơi. Trời ơi, tôi quần áo kìa bé. Để lại quay xuống nữa kìa. Trời ơi, chồng bà kìa, kéo kéo quần lên. Chồng mẹ này nó kéo mấy nữa kìa. Trời ơi, kéo mấy nữa kìa. Đi nhà tao kêu con vợ tao làm đồ nhậu cho tụi bay nhậu. Không có là chết với tao kê. Hai tay bưng bưng chén, chén rượu đào là rượu đào. Nửa say mà nửa tỉnh, té nhào nhào xuống sông là nhào xuống sông. Hai tay bưng bưng chén, chén rượu nồng là rượu nồng. Nửa say mà nửa tỉnh, xuống sông cái kêu à đò. Đò đò ơi, đò đò ơi, đò đò ơi. Thân tôi vô vô phước, có vợ nghèo là vợ nghèo. Bữa rau mà bữa cháo, biết nghề nào kiếm ăn nó nghèo quá tai. Sai cho quên quên hết hết chuyện đời là vợ nghèo. Bỏ em mà thì không nỡ, sánh duyên nó thêm buồn. Mình ơi, mình ơi, mình ơi. Nghe dẻ, nghe dẻ, nghe dẻ làm biến. Khó mà tìm kiếm một cặp xứng đôi. Cái chuyện nghe chơi. Ông chồng mắc dịch, trưa trật còn ngủ nướng trong mùng. Để vợ kêu rùm năm hồi bãi hiệp, lo ra cái mặt hết muốn mần ăn. Quốc chưa kịp mang, quần chưa kịp bận. Như thằng bại trận lết lại nồi cơm. Vợ chưa kịp đơm thò tay ra bóc. Ngu gì hỏng bóc để đói bụng làm sao. Đúng con vợ cọc sáng đủ lên đầu. Nghĩ lại hồi lâu tính la làng xóm, nhưng bà con đến còn thêm mất công. Kể chuyện lòng vòng pha trà rót nước, chỉ bằng chịu khóc mà phẻ chân tay. Con vợ nói hoài ngu gì mình thua thiệt. Thằng chồng mắc dịch thì con vợ cũng mắc phong. Ăn rồi bồng con lê la hàng xóm. Son nồi đũa chén bỏ giải sao hè. Heo cuối dịch gà nó ịn đầy nhà cửa. Một đống trước ngõ mấy bãi trên giường. Bán mặt trầm dầm giá đò đau bụng. Ăn ba tô bún bún chén chè thân. Một mâm bánh ít trần ôm con ngủ tuốt. Đứa con nó khóc không có muốn ầu ơ. Sợ mở miệng ra mắt trong mà tốt bếp. Nghe dẻ, nghe dẻ, nghe
nghe dè thứ thiệt, khó mà tìm được một cặp vợ chồng làm miếng nhất thế giới. Ông chồng bỏ lỗi tại số tại phần, lấy con vợ tuổi Dần mần ăn nó trật chuột, ai nghe tới cọp cũng phải tránh xa. Con vợ nó không biết lo tối ngày dạo phố, để chuột làm ổ ở trên đầu nằm, mùn mền quanh nắm nó nhùi cho một đống, mặn nhện bồ hóng như cửa treo rèm. Con cái lèm nhèm nhổn nhà nhổn nháo, miệng thì lao táo chuyện sớm chuyện phường, mọi việc tỏ tường chỉ việc nhà là bê bết, quần áo không có giặt treo ở ngoài sân, chờ trời mưa dầm nó trôi đi bụi bặm, lại còn xanh thật cưỡi nhưỡi cằn nhằn à, bắt thằng chồng làm biết à. Thôi đừng lên tiếng, phần phải về mình, cái áo cái quần chua hơn ngâm giấm, đời tôi lận đận cũng bởi tại anh, sai như hũ chìm lội thôi lết hết, nóc nhà dột nát cửa sút bản lề, mướn quán cà phê ngồi mà trốn nợ, con đau mặc kệ vợ bệnh bỏ liều, từ sáng tới chiều thả trôi thả nổi, đầu môi chót lưỡi mắt nở tứ văn, đàn ông dài lưng là đàn ông làm biếng. Khó kiếm một cặp xứng đôi, nghe vẻ nghe dè nghe dè làm miếng. Bà nhọn quá ngồi cắn vô cái lưng tôi nè. Đít gì đâu mà nhọn như cùi bánh mì á. Nè nghe nghe, ông nói với ông Mỹ nè. Trời ơi, tôi nghĩ lòng tôi buồn ghê đó. Ông nhớ hồi trước khi mà tôi lấy ông không? Lúc tôi còn con gái á, lúc mà chưa đẻ 12 đứa con á. Trời ơi, đít như cái lòng bàn vậy á. Láng mướt đẹp đẽ coi là lấy ông nhậu cho cố coi nhà trời ơi, thân tàn nó dại. Không nhậu cho được. Về nhà thấy ghê quá mà. Bây giờ thì vợ kìa. Trời đất ơi, vợ con nhà cửa đâu mà bê bối. Cái đậu mẹ kìa, trời ơi, bắt chí hả mẹ. Trời ơi. Biết rồi kìa, chứng chí nó đeo đầu bà vàng giống như mấy cái đầu bắp vậy. Vàng gì mà vàng. Ông thấy tôi trần thân ở ngoài ruộng á, nuôi 12 miệng ăn rồi, còn cái miệng ông là 13 miệng á. Đừng có nói 12 đứa con nghe. Nhắc 12 đứa con tôi mới nhắc á. 12 đứa con mà để nhà coi, nheo nhóc này dơ giấy. Về nhà nhìn thấy cảnh đó làm sao tôi không nhậu cho nó sai, nó quên đời được. Trời ơi, một mình tôi, ông nghĩ con 12 đứa sao tôi chịu nổi. À, ông nghĩ coi, ông làm cha coi sai xưa suốt ngày à. Đó 12 đứa con á, nó cái hè nhau nó ôm cha vô, vô băng sau hè đó. Cha coi tôi xỉn hoài vậy. Giờ làm sao? Vì tại tôi xỉn nhà cửa mới vậy à. Còn gì nữa, đàn ông là cột trụ gia đình mà. Phải sửa đổi đi. Nhưng mà anh không xỉn nữa, nhưng mà em đừng có bê bối, đừng có làm biến nữa đi. Bây giờ xỉn tỉnh táo đi, tôi sửa đổi hết trơn cho trời cho. Thiệt không? Thiệt. Hai chồng làm ăn đàng hoàng nghe. Ờ. Để nói nghe nè. Gì? Lâu qua mới thấy em nói một câu nghe được. Hửi nghe coi. Hả? Trời đất ơi, không ngờ nghe. Nó hôi như cú vậy. Bạn gái nó mà hôi quá. Chết tôi lụi luôn á. Mỗi lần hửi bà mà đẻ nữa, hửi bà cái bà đẻ nữa. Hửi hoài đẻ nữa chịu nổi. Nói vậy không có, nhưng mà vậy nè. Thầy bói nói á, mình phải đẻ thêm đứa thứ 13, vợ chồng sống mới bền. À. Nghe, vậy hửi nó nghe. Vậy giờ hửi hả? Nghe, bây giờ đi mua xà bông cô ba, tôi tắm rồi về hửi nghe. Trời ơi, đẹp hả? Ra đây tôi biểu coi, ma no đâu chưa trầy chưa trật rồi. Giờ này mà cơm nước vẫn chưa xong, làm gì mà như vợ thằng đậu vậy ha.
tìm thằng hai về thăm nước ruộng. Làm gì mà nãy giờ không lẹ đi, làm gì mà như vợ thằng đậu vậy? Mình ơi, sớm chiều giải dầu nắng mưa, tôi đi ruộng mưa suốt mùa, tôi đi giăng câu giữa trưa. Mình đi lấy xuồng chèo ngược nhánh sông, nhớ tìm một ít bóng kho, nấu cơm rồi em sẽ về, nhớ không mình ơi mình.